Các bạn ơi, bây giờ tôi thu hoạch những cái trái mận màu vàng của cái cây mận Nhật này các bạn ạ. Đấy. Cái cây này nó khi nó ra hoa là nó ra rất là nhiều hoa và nó cũng rất là sai quả các bạn ạ. Nó sai lắm, hoa cũng sai mà quả cũng sai. Nhưng mà gió các bạn ạ, gió cho nên là nó làm cho hoa với quả nó rụng rất là nhiều. Nó rụng hết đợt nọ đến đợt kia các bạn ạ. Thế mà nó rụng quá nhiều cho nên rằng là trên cây nó cũng không còn được nhiều quả như trước nữa. Nó rụng quá nhiều đợt. Thế mà tối hôm qua các bạn chỉ cần qua một đêm thôi mà không hiểu là cái con sóc hay là cái con trồn các bạn ạ, nó leo lên trên cây này, nó ăn quả các bạn ạ. Nó ăn quả, nó vặt, nó ăn xong rồi là nó ném xuống dưới đất các bạn ạ. Nó ném xuống dưới gốc cây nhiều quá. Lẽ ra thì tôi cũng chưa muốn hái những cái cây trái mận màu vàng này đâu, là vì là còn muốn để đến vài hôm nữa cho nó thật chín các bạn. Thế nhưng mà vì là tối hôm qua sáng hôm nay tôi ra tôi xem qua một đêm thôi thì tôi thấy nó vào nó ăn và nó phá nhiều quá. Thế này các bạn nhìn này, nó ở dưới gốc này, ở dưới gốc cây này, nó ăn này, nó ăn xong rồi là nó vứt ở dưới gốc cây các bạn nhìn này. Đấy, bao nhiêu là trái nó ăn xong rồi nó vứt đầy ở dưới gốc cây đấy. Tôi nhặt tôi vứt một đống như các bạn. Thế nên là bây giờ tôi quyết định là tôi sẽ hái những cái trái mận này các bạn nhá. Đây bây giờ là tôi thu hoạch. Đây các bạn nhìn này. Đấy. Tôi hái này. Đấy, nó rụng rồi đấy. Đấy, tôi hái là cuối cùng là nó bị rụng rồi. Đấy các bạn nhìn này. Đấy, trái mận này. Hôm vừa rồi tôi ăn thử rồi các bạn ơi. Nó ngọt các bạn ạ. Nó ngọt. Cái cây mận này là quả nó màu vàng. Cái giống mận Nhật các bạn ạ. Đấy, tôi ăn thử rồi nó ngọt. Đây, tôi hái đây các bạn nhìn. Đấy. Đây các bạn nhìn này. Đây, hái trái mận đây các bạn nhìn này. Đẹp không? Đấy. Nó còn lá. Ôi tôi hái thôi. Tôi hái thôi, không có là nó đến nó ăn đấy các bạn. Nó đến nó ăn hết. Các bạn nhìn ạ. Màu nó vàng các bạn ạ. Các bạn nhìn này. Trái lại. Đấy. Mỗi ngày nào là tôi quay cái video hoa các bạn ơi, là rất là nhiều hoa và nó nở đẹp lắm các bạn. Đây, cái quả này to quá các bạn này. Quả này to quá các bạn. Đấy, quả này nữa lên các bạn. Đấy, quả này. Đấy. Cái này chùm 3 quả các bạn. Đây các bạn nhìn này. Tôi hái cả chùm luôn. Các bạn nhìn đâu? Chùm. Hai cái quả gần đây các bạn ơi. Quả gần đây. Quả này chín này. Chín vàng suộm đấy các bạn này. Đấy, vàng này. Đây nữa là các bạn này. Quả này này. Quả này nó bị sâu nó đục này các bạn nhìn, sâu đục cuống. Quả này các bạn. Quả này ngon này, xanh. Quả này các bạn. Các bạn nhìn này, tôi hái cả được cả cuống nữa. Quả này. Đấy. 2 quả này nữa các bạn. Quả này là nó trèo lên cây đây các bạn này. Nó trèo lên cây là nó băm dừ quả này đấy. Cái con sóc đấy các bạn. Đấy. Nó băm dừ cái quả này đấy, các bạn nhìn. Quả này. Hái thôi các bạn đấy. Quả này nữa các bạn. Ta phải
kéo cái cành nó lại các bạn ơi. Cái quả này, quả này to quá các bạn này, quả to quá. Đây. Lại gần đây các bạn nhìn. Đây là quả nữa các bạn ơi. Quả mận này. Bây giờ những cái cành kia nó ở xa các bạn ạ. Nó ở xa. Nó ở xa mà nó ở trên cao. Nó trên cao đây, cái tôi ví cái cành vào. Đây các bạn nhìn này. Đây, quả mận này. Tiếp tục hái nữa nào các bạn ơi. Ui giời, đây nữa rồi. Đây. Các bạn nhìn này, quả mận này. Cả cành nữa. Cái quả này các bạn ơi. Quả này. Được rồi. Đây các bạn nhìn lại. Đây quả mận này, cả cành cả lá đẹp không các bạn? Tiếp tục hái nữa nào các bạn ơi. Đây quả này nữa. Đây. Bây giờ nó bắt đầu ở xa. Nó ở xa tôi à. Các bạn nhìn này. Còn những quả ở xa kia. Tôi phải với nó vào. Các bạn nhìn này. Đây quả này. Quả này. Hái được rồi. Các bạn nhìn lại đẹp không? Cả lá nữa này. Quả này nữa các bạn nhá. Quả này nữa. Đây nữa là. Đây rồi. Cũng hái ở đêm nay là nó sơi đấy các bạn ạ. Đêm nay là nó sẽ trèo lên, nó leo lên là nó ăn trước mình đấy các bạn ơi. Đây. Quả này đẹp không các bạn? Cả cành cả lá này các bạn đây. Mình sẽ hái từng quả một vậy. Không thì là nó ăn mất. Đây, được rồi các bạn này, quả này chín này. Động một cái là nó rụng này. Mất cả cuống này. Quả này các bạn nhá. Hái quả này các bạn nhá. Với cái cành nó vào. Đây rồi. Đây rồi, các bạn nhìn này, đây rồi. Ngon lắm, quả này ngon. Nó bị tí sâu từ ngày xưa thành sẹo. Trên đây nữa các bạn ơi. Bây giờ vít cái cành nó xuống đây các bạn. Vít cái cành nó xuống là đây rồi. Đây rồi. Giữ lấy đó. Rụng rồi. Rụng rồi. Đây các bạn nhìn này. Đây. Đây cây quả này lại. Đây rồi. Một quả đây rồi. Quả này nữa các bạn ơi. Quả này nữa đây các bạn nhìn này. Cả lá nữa. Đây. 2 quả này các bạn này. Chơi luôn 2 quả này. Cuống đây các bạn. Thêm quả này nữa các bạn nào. Thêm quả này nữa. Đẹp không các bạn ơi? Đấy. Thôi thả cái cành này ra. Bên trên nữa các bạn ơi. Cao quá. Đấy, nó còn một loạt quả ở bên kia. Đấy, trên cao nữa các bạn này. Trên cao nữa. Với cái cành nó xuống các bạn. Với cái cành nó xuống. Với cành nó xuống. Đây các bạn ơi. 2 quả các bạn này. 2 quả. Đây các bạn này. Hái quả này nhá. Đây các bạn này. Cũng cuống à. Quả này nữa các bạn. Xong rồi. Làm sao mà với được bây giờ. Rồi đây các bạn ơi. Đây. Cả cành nữa đây các bạn ơi. Cả cành nữa.
Hái được cả cành nữa đấy các bạn. Tôi sẽ lấy cả cái chùm này nhé các bạn nhá. Lấy cả cái chùm này cho các bạn xem nhá. Xa quá. Xa quá các bạn. Đây các bạn nhìn. Ui rồi, đây rồi. Đây rồi. Các bạn nhìn thấy không? 3 quả nhá. 3 quả liền lủng lẳng các bạn ơi. Đấy. 3 quả liền luôn. Các bạn nhìn thấy không? Trên cây rồi, trên ngọn đây các bạn ơi. Trên ngọn này. Làm sao mà lấy được bây giờ? Đây rồi, đấy các bạn này. 2 quả nữa này. Tiếp tục là các bạn ơi. Tiếp tục là Tiếp tục đây. Cành ở đây các bạn. Các bạn nhìn này. Các bạn nhìn này. Cái với này này. Các bạn nhìn thấy không? 1 quả này, 2 quả, 3 quả này. 2 quả trên cùng nữa là hái tiếp quả nữa này. Quả này nữa các bạn này. Đó. Quả này nữa các bạn ơi. Đây quả này nữa này. Đấy, hái lốt quả này. Rồi đây. Còn ở đằng kia nữa các bạn ơi. Trên kia hẳn còn các bạn. Đấy. Xa quá các bạn. Rồi bây giờ đi xuống dưới hái những quả bên dưới các bạn. Ở những quả bên trên kia thì là thôi được rồi, để rồi là sẽ hái sau các bạn. Đấy, các bạn nhìn này. Nó ăn thôi như này. Các bạn nhìn. Nó ăn xong rồi là nó vặt các bạn ạ. Cái con sóc nó ăn nó vặt xong nó vứt xuống dưới đất rồi các bạn. Đây các bạn này. Hái quả này đi các bạn ơi. Hái quả này đi thôi. Rồi, không có để đêm nay là nó ăn trước mình đấy các bạn ạ. Đấy. Quả này cũng hái các bạn. Quả lại hái thôi. Không hái là nó lại sơi hộ mình đấy các bạn ơi. Đấy. Đây các bạn nhìn này. Một khay mận rồi các bạn. Quả này cũng hái được các bạn ơi. Quả này hái thôi. Không hái là nó sẽ ăn, nó ăn hộ mình. Nó rụng nhiều lắm các bạn, nó rụng hết đợt lọ đợt kia. Các bạn ơi, quả này cũng hái thôi. Đấy các bạn nhìn này. Đây các bạn nhìn này. Được một khay mận rồi. Đấy, ở trên cao các bạn ơi. Đây. Quả này cũng hái chứ các bạn. Quả này chín quá các bạn. Nó rụng luôn các bạn. Đấy. Đây các bạn ơi. Đây là cái khay mận mà tôi vừa mới hái ở trên cây của cái cây mận Nhật cho các bạn xem đấy. Đây, tôi hái một khay các bạn ạ. Vì hôm nay không hái thì đêm nay là cái con sóc và cái con cáo các bạn, con trồn đấy, nó sẽ leo lên cây nó ăn hết các bạn. Cho nên là tôi hái xuống đây các bạn nhìn này. Đây là cái khay mận của cái cây mận Nhật màu vàng các bạn nhìn này. Đây, tôi vặt cả chùm 3 quả nó còn ở trên cành như các bạn. Đấy. Cái mận này rất là ngon các bạn ạ. Nó ngọt, nó màu vàng, nó ngọt và cái hạt của nó rất là nhỏ. Thì tôi mới hái ở trên cây xuống thì là chưa có rửa gì cả, cho nên là tôi cũng chưa ăn các bạn ạ. Các bạn hãy nhìn và xem cái cây mận Nhật mà tôi vừa mới hái những cái trái quả của nó xuống đây. Để các bạn cùng xem và các bạn
nhìn cái trái cây trong vườn mà tôi đã thu hoạch. Đây là đĩa mận mà tôi đã rửa qua, ăn chấm với muối tiêu ớt các bạn. Đây tôi ăn thử các bạn xem. Giòn lắm các bạn. Mồm nhai tai nghe. Cái này thanh niên ăn thì thích lắm. Hột nó bé lắm các bạn. Đây các bạn, một bé tí. Giờ tôi ăn thử cái quả mận chín các bạn nhé. Cái quả mận chín vàng này các bạn. Ngọt lắm các bạn. Ngọt lắm. Nó không giòn tan như là những cái quả mận nó chín tới các bạn. Quả mận nó chín vàng rồi nó ngọt lắm. Nó mềm các bạn, nó mềm mà nó thơm. Hột nó bé lắm các bạn. Tôi ăn quả khác các bạn ơi. Ăn quả này. Các bạn này. Giòn lắm các bạn. Giòn tan. Người trẻ ăn thích lắm. Thanh niên ăn thích lắm. Các bạn nhìn. Cái mùi hạt tiêu bác nó thơm các bạn. Ngon lắm. Các bạn nhìn hột nó bé tí. Bé tẹo teo. Tôi ăn quả khác nữa các bạn. Tôi ăn quả này. Nó giòn nữa các bạn. Nhiều muối quá.
Ngon lắm các bạn ạ. Rất là ngon, rất là giòn. Cái mận này mà mang ngâm với lại đường các bạn ạ, nó thành cái món siro mận. Xong rồi mùa hè nắng rót ra cho đá vào các bạn, đổ thêm ít nước vào, thành cái món giải khát rất là thú vị và bổ ích cho sức khỏe các bạn. Các bạn xem, xin hãy bấm subscribe và ấn chuông bên cạnh nhé. Xin chào và cảm ơn các bạn.